tiết này nó lạnh như này. Hôm nay lại còn mưa nữa. Mưa như này thì cũng để cho cây cối nó lâm trường mạnh. Mưa nhà cho tôi nó thực hiện ác. Bà ơi, hôm nay bà cháu mình sẽ làm bánh mà. Vâng. Làm bánh trưng truyền thống lớn thật ấy. Vâng. Nên là bà sẽ ở nhà nhá. Vâng. Cháu đi lấy lá về rồi hai bà cháu mình cùng nhau làm bánh nhá. Ra đi lấy lá về đi. Vâng. Thế bà ở nhà xì lửa này thôi nhá. Vâng.
ơi, cháu về rồi đây. Vâng. Bà đang làm Cháu gì đã đấy? lão về à? Bà đang làm gì đấy? Bà rất lo. Làm đấy. À, bà ơi, bà đốt cái dương này để làm bánh cho hả bà? Vâng. Mình lo chim đen. Để làm bánh chưng đen. Ừ. À thế ạ. Thế để cháu đi vo gạo vào nhé. Vâng. Vo gạo xong rồi. Ừ. Làm cái bánh chưng đen đấy có nhiều lắm không bà? Thì ít thôi. Thôi đây phải nhé. Được chưa bà? Thế bà trộn nhá, để cháu đi rửa lá vào nhé. Vâng.
rửa lá xong đây rồi. Vào đấy để cháu đi chuẩn bị nhân bánh nhá. Vâng. Thật cái tí lòng. Vâng. Đấy, bà cháu nhìn khỏi bánh nhá. Vâng.
Đấy, vào đưa cho cái này. Rồi. Lần đầu tiên cho gói cái bánh trưng kiểu như này đấy bà. Vâng. Đầu tiên thì coi thế thì đẹp rồi. À thế ạ. Bà chỉ viết rằng mấy hình tốn của bà thôi. À, thế ạ. Không bà gói đẹp lắm bà. Thế bà gói cái bánh như thế nhá, để cháu gói bánh vuông như này. Vâng. Vâng.
Cháu xong chưa cháu? Cháu xong bây giờ đây bạn. Ừ. Bùng nốt cái này là xong rồi. Đấy, vào đây cháu đi chợ, cháu xếp bát đi chợ đi ra được luôn. Đi bà ơi. Bà xếp bánh cho cháu để cháu đi nhóm bếp nhé. Vâng. Đây bà ơi, chắc là xếp cái bánh vuông này xuống dưới trước. Vâng. Nhé. Ơi xong chưa? Xong rồi. À để cháu đổ nước đã bà. Ừ. Như ơi, uống sữa rồi, đến giờ uống sữa rồi. Nào, uống sữa đi. Miu. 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 Nào, uống sữa nào. Nào. Miu. Nào. Nó có cháu nhỏ. Được chứ. Rồi, hết rồi. Chắc bánh chín lên bà nhỉ? Thì bà đi xem. À vâng. Bỏ hết.
Sao đây? Thế nào? Bên này có cả hai cái mắt giả ở đây luôn. Em này làm tận bên này rồi. Ngon thế. Thế nào? Còi nhất nha. Nào, ngoan nhá. Khang ơi, bánh chín rồi. Chín rồi bạn? Chín rồi. Chỉ nóng rồi bà nhỉ? Mình vớt được bà nhỉ? Vâng. Đây bà, để cháu vớt cho. Thơm thế bà nhỉ? Hơi bánh bông nên thơm quá bà. Vâng. Tết truyền thống của dân tộc mình ấy, lúc nào cũng phải có bánh chưng vuông, bánh chưng truyền thống bà nhỉ? Vâng. Xong rồi. Thơm quá bà nhỉ? Mình phải treo lên để cho nó ráo nước mới để được lâu bà. Vâng. Nó mới cứng bánh ấy. Treo lên nhé bà nhé.
ráo nước này đi ấy bà nhỉ. Ừ. Ôi, xong rồi bà. Hai cái này bà cháu mình sẽ ăn bà. Vâng. Bà cầm. Cháu đi đĩa. Bà ơi, bà đi mang vào trong nhà trước đi, để cháu lấy một chút nộm về để ăn với bánh Vâng. nhá. Đây bà ơi, bà cho vào đây này. Đấy, bà mang vào trong nhà đi. Bà đợi cháu nhé, để cháu lấy một chút nộm. Đây, như vậy bạn. Đây, để cháu xem nào. Cho vào bánh, bà cháu mình ăn bánh nhá. Nhìn ngon lắm ạ. Nhìn ngon bà nhỉ. Vâng. Đây, cháu tiếp cái này thành ra đi. Phải đánh dấu như này vào không sợ nhầm đấy bạn. Đó. Ôi, được rồi bà ơi. Xài bánh cho bà nhé.
Bà ơi, đây sống với bà đi. Bà ăn đi. Bà ăn đi. Bà. Cho ăn đi. Vâng. Ngon không bà ơi? Ngon. Ngon đó. À, Đó, ăn đi. vâng. Chắc cũng thèm lắm rồi. Sống với bà nhé. Vâng. Ngon bao nhở? Ăn kèm với cái nộm này ngon đấy bạn. Cái bánh chưng mà hương vị truyền thống của dân tộc mình ấy bà. Vâng. Hương vị rất là thơm ngon mà nhỉ? Thơm ngon. Vâng. Thực ra là 15 năm rồi cháu không được đón cái Tết yên bình và ấm cúng như này mà. Vâng. Cháu cũng đi buôn ba năn nộn ngoài xã hội ấy. Năm nay cũng là năm mà có bà ở đây là cháu ăn một cái Tết mà cháu thấy yên bình và vui vẻ nhất mà. Vâng. Ăn đi bà. Cái ngon thì ăn nhiều vào. Vâng. Bà cháu mình phải ăn hết cái này và cái này nữa bà nhá. Bà ăn nhiều à? Bà cũng bao nhiêu năm rồi mà mình bà đón cái Tết ấm cúng thế nào. Nay thì có cháu. Bà ơi, bà đừng suy nghĩ gì nhiều. Cháu cũng cảm ơn bà rất là nhiều. Vì có bà ở đây với cháu thì cháu mới cảm nhận được cái hơi ấm của một gia đình nhé. Bà đừng suy nghĩ gì nhiều nhá. Từ nay sẽ có cháu lo cho bà và không cần phải suy nghĩ gì nhiều cả. Bà nhá. Bà ăn đi bà. Bây giờ có cháu thì bà cũng sinh nữa. Dạ. Cháu sẽ bảo vệ bà. Và cháu sẽ bảo vệ bà và Thế tìm bà thấy cháu nói thế nào bà anh tìm. bà cứ yên tâm nhá. Vâng. Bà ăn đi bà. Cháu ăn được thì ăn. Bà ăn miếng thật ngon rồi xem nào. Bánh ngon mà. Cháu lâu lắm rồi cháu không được ăn bánh trong truyền thống thế này đấy bà. Mà ăn với cái nộm này rất là hợp đúng không nhỉ? Nó không bị ngấy.